Em Hồng Anh Audio xin gửi lời chào đến toàn thể anh em đang xem clip nhé. Em chuyên cung cấp dây loa, dây tín hiệu, phụ kiện châu Âu chuẩn xịn cho anh em chơi, bảo hành xịn trọn đời, chỉ bán hàng xịn. Trước mặt anh em đây là sợi dây loa đến từ Anh, Black Rhodium, Disco, Loudspeaker Cap, Made in England. Đó. Dây rất đẹp nhá. Sợi này thì là zin xịn, chính hãng, từ dây đến rắc. Các bác có thể thấy đây, Black Rhodium. Dây rất đẹp các bác ạ. Dòng dây Anh tiếng rất hay. Đầu rắc thì được mạ vàng, mạ vàng xịn nhá. Rắc xịn nhìn là biết ngay các bác nhá. Rất đặc trưng. Dây dài thoải mái cho các bác cắm rút. Các bác đang chơi đồ Anh hay chơi Tannoy, Antech và một số những dòng loa khác thì hết sức chú ý nhé, vì sợi này cắm vào rất hay. Trước đây hãng này tên là hãng Sonic Link, có một số các bác biết thôi, nhiều bác cũng không biết đến hãng này, nhưng thật sự là hãng nó rất nổi tiếng ở bên Anh. Đây ví dụ như là em nếu mà đi theo nó có thể là chơi một cặp dây tín hiệu của Sonic Link, đầu rắc cũng được mạ vàng, tiếp xúc tốt nhất có thể. Cặp này khá là hiếm. Nếu mà nhìn sơ qua thì một số những cái cặp dây của Sonic Link trông khá là giống nhau, nhưng thật ra thì nó là những đời khác nhau. Sonic Link SG đây, Simplicity cũng là made in England nhá. Dòng những cái dòng dây của bọn này thường rất là mềm dẻo, rất là mềm, tiếng rất hay. Một số khách hàng trải nghiệm thì đều có sự phản hồi hết sức là tốt. Em tin là các bác cũng sẽ có cái sự trải nghiệm tốt nhất khi mà trải nghiệm các em nó nhá. Dây loa là 3,8 triệu một cặp nhé. Còn dây tín hiệu thì loanh quanh từ 2,8 đến 3,2 nhé, tùy cặp. Vì em có một số cặp AV của hãng này. Ngoài ra thì có rất nhiều những cái dây khác mà nhiều tầm tiền. Thế nên là các bác mà có nhu cầu thật sự ấy, các bác có thể add Zalo số này của em để em tư vấn nhé. Hoặc các bác muốn hỏi gì về dây hay là về phụ kiện cũng như là về đồ chơi audio nói chung, các bác đừng ngại liên hệ với em, chat với em, em sẽ tư vấn cho các bác trong tầm hiểu biết của mình nhé. Cảm ơn các bác đã xem video. Chúc các bác một ngày tốt lành.